cause of death when someone is injured. Chấn thương sọ não là một cái nguyên nhân tử vong hàng đầu khi bệnh nhân có bị chấn thương. In the United States, it causes 52,000 deaths Thì ở Mỹ một năm chết khoảng 52.000 người, and over 1 million visits to the emergency department. hơn 1 triệu người phải nhập khoa cấp cứu. When you think about 52,000 deaths, I have to look at it because my eyes glaze over thinking about what that number means. Ông sẽ nghĩ đến những cái ý nghĩa của những con số này như thế nào. So I fly a lot, and it helps me put this in perspective. 52,000 deaths is essentially 175 airliners crashing every year. Thì đối với lại cái tai nạn hàng không là một cái tai nạn rất nguy hiểm. Thì đây là những con số tai nạn hàng không 286 người chết mỗi năm, 47 vụ tai nạn. That is a lot of deaths. Rất nhiều người chết. What would happen in our country and in your country if you had your airlines crashing at that rate? Thì cái điều gì sẽ xảy ra khi mà tỷ lệ tai nạn máy bay cao như thế? Any thoughts? My dad. They would ground all your airplanes. No one would fly them. So the cost is also extremely high. In the U.S. alone, $76 billion are spent because of head trauma. Cái chi phí kinh tế rất là lớn cho chấn thương sọ não ở Mỹ đến 76,3 tỷ đô la Mỹ một năm. So what are the causes, the primary causes of head trauma? Thì những cái nguyên nhân gây chấn thương sọ não là gì? Now this is a little bit of a trick question because number one, you're probably going to not know in the United States the primary cause. Cái nguyên nhân hàng đầu ở Mỹ. So I'm asking you, what do you think the primary cause in the United States is for head trauma? Thì cái nguyên nhân hàng đầu hay gây chấn thương sọ não ở Mỹ là gì? Các bạn có ý tưởng? So you would think I tricked you with the picture of a car crash. It's not traffic accidents. Anybody guess what it might be? Thì trên hình ảnh đấy là một cái hình ảnh tông xe. Đây là không phải là chấn thương một cái tai nạn giao thông. It's falls. Bomb. Yes. So about 10 years ago, with the drop in the number of crashes and the rise in the age of our population, falls became the number one cause. Thì cái nguyên nhân không phải là cái tai nạn giao thông mà ngã mới là cái nguyên nhân hàng đầu. So we're living longer and we're doing more and we fall more. Thì khi mà các bạn sống lâu hơn thì các bạn sẽ già hơn và dễ ngã hơn. Now I actually don't know the data in your country whether it's falls or crashes, but it's probably going to get to falls at some point as your population ages as well. Thì ông sẽ không biết là cái số liệu thống kê ở Việt Nam là như thế nào, nhưng mà chắc là ông đi theo cái hướng nguyên nhân nhiều hướng tới ngã hơn là so với lại tai nạn giao thông. Here you can see, over here you can see falls makes up a majority, and then we have motor vehicle crashes here. Thì các bạn nhìn cái biểu đồ cái nguyên nhân ngã chiếm vai trò chính. Now across the world, fall is in a trimodal curve. So basically you have lots of falls in the under 5-year-old, and then you have lots of falls in the teenage group, and then, not falls, traumatic brain injury. And then you have traumatic brain injury in the elderly group. The green is elderly, the green is falls, the blue is motor vehicle crashes. Các bạn nhìn biểu đồ cái màu xanh này là của ngã, nguyên nhân của ngã, và cái này là cái nguyên nhân khác trong đó có tai nạn. Thì theo cái lứa tuổi thì lứa tuổi nhỏ ngã nhiều và lứa tuổi già cũng ngã rất là cao. Thì lứa tuổi trung niên là tỷ lệ ngã ít hơn. We also have a lot of injuries from sports. Thì chúng ta có rất nhiều cái chấn thương sọ não do chơi thể thao. In America, the collision sport of choice is football, not soccer. Thì ở Mỹ thì cái môn thể thao hàng đầu là bóng bầu dục. But worldwide, soccer causes more head injuries. Còn
đối với toàn bộ thế giới thì chuyên môn chủ yếu đấy là môn bóng đá, thì bóng đá gây chấn thương rất nhiều, chấn thương sọ não nhiều. Boxing is a crazy sport. Thì đấm bốc là một cái môn thể thao rất là điên cuồng. The whole intent and purpose of boxing is to cause a concussion. Thì đây là một nguyên nhân hàng đầu rất nguy hiểm gây nên những cái chấn động não. A knockout is a concussion, a head injury. Đặc biệt là những pha knockout. So, what we know about the epidemiology of traumatic brain injury is only the numbers we only see a little bit of. It's actually much bigger than what we're able. Thì về dịch tễ học đây là tất cả những cái gì mà những ca chấn thương sọ não chúng ta biết, còn thực tế chúng ta nhìn thấy số lượng lớn hơn rất nhiều. This is particularly true in sports, where most patients who have a concussion never even see a physician, so we can't record that it happened. Thì đặc biệt là những cái ca chấn động não mà không tới thăm khám với bác sĩ, chúng ta sẽ không thể biết được những ca. So this sadly represents child abuse as another cause of head injury. Thì đây là một tình huống đấy là cái lạm dụng trẻ hay là cái bạo lực trẻ em. So what are the consequences if you survive a traumatic brain injury? Thì đây là một số cái hậu quả của cái chấn thương sọ não. So if you survive, you are emotionally different. Thì đầu tiên về mặt cá nhân thì khi mà bạn sống thì cái thay đổi đầu tiên là thay đổi về nhận thức, về cảm giác. How many of you in the room know someone, either close to you, friend or family, who's had a head injury? Thì ai trong các bạn là có người nhà, người quen là bị cái chấn thương sọ não chưa? Có ai không ạ? Well, so those people don't act the same way as they did. And this causes a lot of stress on the family. Thì những cái người đấy sẽ không hành động như những cái thông thường mà họ đã làm trước đấy, và đây là một cái tổn thất cho gia đình. Often they're not able to work. Và họ không thể làm việc được. So you pull them out of the workforce, and now someone's having to care for them. Thì sẽ phải sống phụ thuộc, phải có một người chăm sóc họ. So the injury now affects more than just the person, it affects multiple members of the family. Thì nó sẽ là tác động đến rất nhiều cái chức năng và rất nhiều người. So a lot of stress, economic burden, and need for support. Thì rất nhiều cái vấn đề căng thẳng tâm lý, gánh nặng kinh tế, mất năng suất và cần dịch vụ hỗ trợ thêm. So what is a traumatic brain injury? Thì thế nào là một cái chấn thương sọ não? Does everybody recognize this? Đã ai nhận biết cái chấn thương sọ não bao giờ chưa? Yeah, good. Subdural Hematoma. So when we think about traumatic brain injury, we think about the shaking and shearing of the brain. And so when you think about neurons have axons that connect between different neurons, and those axons are very long. Thì khi các bạn nghĩ chấn thương sọ não thì bạn sẽ phải nghĩ tổn thương về neuron. Neuron là một cái dây dẫn nối giữa các vùng não, và cái dây này cũng dài, neuron rất dài. When you shake the head or twist the head in a sudden violent movement, you injure those. Thì khi bạn xoay đầu đột ngột hoặc là thay đổi đầu, cái vận động đột ngột thì nó có thể gây nên những tổn thương về neuron này, gây đứt gãy. You also break blood vessels. Ngoài ra các bạn có thể làm tổn thương đến những cái mạch máu, causing bleeding in the brain and increased pressure. Gây nên những tổn thương chảy máu trong não và tăng áp lực nội sọ. And all of this leads to dysfunction of the brain. Thì làm tổn thương chức năng của não. So remember last lecture we talked about the Glasgow Coma scale. This is very important in traumatic brain injury. Thì cái cuối cùng cũng muốn nói đấy là cái Glasgow Coma scale, là cái điểm Glasgow để đánh giá chức năng của não. It gives us a baseline assessment of how your brain is functioning. Thì đây là những cái chức năng cơ bản nhất của sọ não. And more importantly, it helps us know when a patient is worsening over time. Thì cái này giúp bạn theo dõi khi nào phát hiện khi nào bệnh nhân bị nặng nề hơn.
Because if we repeat the Glasgow Coma scale every so many hours while the patient's in the hospital, if there's a drop in it, then we know something else might be going on. Thì khi theo dõi cái việc thời điểm của Glasgow này, nếu mà sau khoảng một vài giờ để Glasgow này giảm thì chúng ta biết là có điều gì đó đang xảy ra, bệnh nhân đang nặng lên. I talked about the axons. This is a picture of the axons in the brain. Thì đây là một cái ông đã nói về cái tổn thương axon, là cái sợi trục của neuron. Thì đây là cái mô hình sợi trục trong não đấy. This is called diffusion tensor imaging, and it's actually the true axons. They are artificially colored, of course. Thì có rất nhiều cái axon đấy. And you can imagine, this is the wiring of the brain. So when this gets disrupted, you have lots of problems. Đây là cái white matter, cái chất trắng trong não, và khi mà tổn thương nó gây rất nhiều vấn đề. Okay, so in addition to the wiring, you have multiple interaction between axons, astrocytes, neurons, and the blood system. Thì trong cái chất trắng này, chúng ta ngoài cái axon ra, chúng ta còn có những cái tế bào hình astrocyte và liên kết với mạch máu. So all of this gets disrupted, and cái này có thể bị tổn thương. And you can think of the brain a little bit as a computer, right? Bạn có thể tưởng tượng cái bộ não như một cái máy tính. And so if a computer's wiring gets messed up, then it's not going to function normally. Thì khi các bộ phận kết nối có vấn đề thì cái chức năng hoạt động nó không thể đảm bảo. So this is what's happening when you injure and bruise your brain. Thì đây là những cái điều xảy ra khi não bị tổn thương. So let's look at moderate to severe traumatic brain injury. Chúng ta nhìn một cái mô hình về tổn thương cơ chế phân tử của We divide the injury into the primary injury. Chúng ta chia cái tổn thương đầu tiên là tổn thương đầu tiên của não, primary injury. That is the ripping and tearing and shredding that occurs at the time of the injury. Thì đây là cái tổn thương đầu tiên khi mà cái não bị tổn thương do cái lực xoắn vặn thay đổi hay là đập vỡ các thứ xảy ra ngay trong cái thời điểm bị tổn thương. But in addition to that, after that happens, you get a secondary injury called a neurotoxic cascade. Tuy nhiên đấy mới là cái quá trình đầu tiên, quá trình phía sau nó vẫn có thể gây tổn thương, đấy là cái tổn thương do những cái chất độc thần kinh gây ra ở giai đoạn phía sau của cái chấn thương. So the shock of the injury causes the release of large amounts of neurotransmitter. Thì khi mà tổn thương bắt đầu thì nó đã giải phóng rất nhiều những cái chất dẫn truyền thần kinh. The most studied ones are glutamate and glycine. Thì những cái chất được nghiên cứu nhiều nhất là glutamate và glycine. And glutamate is released into the preneural space and activates NMDA channels, N-methyl D-aspartate channels. Thì những cái chất này nó sẽ gây nên kích thích cái thụ thể NMDA. And these channels open up and allow calcium to come into the cell. Cái NMDA chính là cái kênh này, nó sẽ khi mở ra nó sẽ cho những cái ion canxi, sodium và magie đi qua. At normal levels, when calcium is let in, it's very small amounts. Bình thường cái lượng canxi trong não, trong tế bào rất thấp. And this is a standard way that the neurons communicate with each other. Thì nó sẽ đảm bảo cho cái hoạt động đảm bảo thông tin liên lạc giữa các neuron. But the trauma causes a flood of calcium into the cell that overwhelms the cell and kills it. Còn đối với chấn thương sọ não thì nó tạo nên một cái dòng canxi đi vào trong tế bào rất nhiều, và khi canxi nhiều trong tế bào nó gây ngộ độc tế bào và chết tế bào. This next slide is going to be on your test. Cái slide này nó có trong cái test của các bạn. Just kidding.
Ông nói đùa đấy. Tại vì nhìn cái slide rất phức tạp ấy. But this is the calcium signaling mechanisms. Đây là cái cơ chế. It also activates other parts intracellular that causes cell death. Cơ chế vận chuyển thông tin cho tế bào. Something called apoptosis. Time is also very important because depending on when you look, how far you are from the brain injury depends on what is going on inside the brain. Thì cái thời gian rất là quan trọng và các bạn sẽ phải nhận biết được xem cái gì đang diễn ra trong não từ lúc chấn thương. So in minutes to hours you have a breakdown of the blood-brain barrier and a rise in the calcium. Thì cái đầu tiên đấy là cái thời gian từ một vài phút đến một vài giờ thì cái dòng calcium đi vào tế bào rất cao. And over the next several days you have inflammation. Còn cái khoảng thời gian sau vài ngày thì cái chủ yếu là quá trình viêm, các tế bào cytokine tiết ra. And the treatment of these different time periods is different. Và cái điều trị vào từng thời điểm là khác nhau. So we look at this next slide. This represents, I'm sure it shows up on yours. Okay. So this next slide shows you the variability and mortality from a traumatic brain injury. Thì cái slide tiếp theo của ông là cái tỷ lệ tử vong của chấn thương sọ não thay đổi theo các nghiên cứu khác nhau. Anywhere from 18 to 60% in this selection. 18 đến 69%. So in 1995, a group of neurosurgeons got together and said, why is there this variability depending on where you go? Thì câu hỏi đặt ra là tại sao nó lại khác biệt như thế và chúng ta sẽ phải làm gì? And what they discovered was that how we manage patients in the acute setting really matters. Thì câu trả lời đặt ra đấy là làm sao để cái cách chúng ta cấp cứu trong cái giai đoạn cấp đóng vai trò rất quan trọng trong kết cục của bệnh nhân. And more importantly, what we do early on has a huge difference on what happens later in the patient's course. Thì câu trả lời đấy là khi chúng ta càng can thiệp sớm thì cái hậu quả để lại thì càng giảm đi nhiều. So an example of this is, as I mentioned in the other talk, if you'll let the blood pressure drop, just a single episode of the blood pressure dropping doubles mortality. Thì cái điều rất quan trọng đấy là huyết áp. Nếu mà chúng ta để huyết áp tụt trong một cái thời gian nhất định nào đấy thì cái tỷ lệ tử vong tăng lên gấp đôi. If you let the patient be hypoxic, or low oxygen level, and low blood pressure, you increase mortality by 150%. Thì khi mà chúng ta để một là tình trạng tụt huyết áp, thứ hai là tình trạng thiếu oxy máu thì nó sẽ tăng cao tỷ lệ tử vong lên 150%. This is just a data table that shows this. Hypotension doubles mortality. If you have both hypotension and hypoxemia, 75% mortality. Thì đây là cái tỷ lệ mà chúng ta nhìn thấy nếu mà có một là giảm oxy máu thì tỷ lệ tăng lên và nếu mà ta tụt huyết áp thì tăng lên 69%, còn nếu mà có cả hai thì tỷ lệ tăng lên 75%. This is independent of injury severity. Thì đây là cái hậu quả. So what happened as a result of this is something called the Guidelines for Traumatic Brain Injury. Thì cái này dựa vào những cái nghiên cứu này chúng ta đưa ra một cái hướng dẫn để điều trị chấn thương sọ não. This is the most important document that has ever been produced for traumatic brain injury. Thì đây là một cái tài liệu rất quan trọng mà đã được làm để hướng dẫn điều trị. If you follow these guidelines, you can improve morbidity and mortality beyond 50%. Thì nếu mà chúng ta theo cái hướng dẫn này thì có thể làm giảm cái tỷ lệ tàn tật cũng như tỷ lệ tử vong
dưới 50%. They are available free online on the internet. Thì cái guideline này hoàn toàn free trên internet. There's a pre-hospital version and a pediatric version. Thì ngoài cái version cái phiên bản cho người lớn, chúng ta có phiên bản cho trẻ em và phiên bản cho những cái cấp cứu trước viện. So we talked about primary injury, we talked about secondary injury, that's the neurotoxic aspect. There's also something called secondary insults. Chúng ta đã nói về cái tổn thương ban đầu, tổn thương thứ phát, và bây giờ nói về hậu quả thứ phát. Secondary insults are things that we as clinicians must intervene in or the patient will get worse. Chúng ta là những bác sĩ sẽ phải can thiệp khi mà bệnh nhân có những cái hậu quả thứ phát. Okay, so brain ischemia is one of those. Thiếu máu não là một trong những cái nguyên nhân. Intracranial hemorrhages and edema. Chảy máu trong nội sọ. Increased intracranial pressure. Phù não và tăng áp lực nội sọ là những tổn thương thứ phát. And other metabolic insults. Và những cái tổn thương chuyển hóa. Okay, I'm going to skip this slide. So what is this? Đây là gì ạ? Bạn nhìn thấy gì đấy? Epidural Hematoma. Okay, I heard it from several. Epidural hematoma. Tụ máu dưới ngoài vùng cứng á. So the importance of an epidural hematoma is that if you get an epidural hematoma out, within 6 hours the patient will be neurologically normal. Khi bạn loại bỏ những cái khối máu tụ này trong vòng 6 giờ thì gần như chức năng thần kinh bình thường. If you ignore it, there will be increased pressure on the brain and the patient will die. Nếu mà bạn để lỡ nó thì nó sẽ tiến triển tăng lên và tăng áp nội sọ của bệnh nhân sẽ tử vong. Because it actually isn't within the brain itself is usually preserved. Thì cái vấn đề thực chất là nằm ngoài sọ não, còn cái nhu mô não thì vẫn được đảm bảo. We often in the US call this the nightstick or pool stick injury. Sorry. We call it the nightstick or pool stick. Cái này là cái tổn thương do kéo. One reason is why if you're playing pool with a partner, and I'm going to play pool with him, and he makes me mad, and I do my pool stick toward him, he's going to turn his head, and I'm going to hit him right here. And the most common artery that causes epidural hematoma is the middle meningeal artery, and it runs right here, which is the softest part of your skull. Also important for baseball, which is why now baseball helmets have this piece to protect the side of the head. Thì cái nguyên nhân thường do kéo đẩy và cái động mạch thường tổn thương nhất là động mạch vùng thái dương này. Chính vì thế cái mũ bảo hiểm có vùng bảo vệ vùng thái dương. So again, any blow to the side of the head, you should be thinking this potential injury. Thì, khi mà có cái lực tác động vào vùng đấy thì chúng ta sẽ phải nghĩ đến cái máu tụ ngoài vùng cứng. This is the middle meningeal artery. Đây là cái động mạch thái dương này. It is on top of the brain, not in the brain. This is it in the cadaver. Nó ngoài và nó đi lên trên, This is it in surgery, being removed. Đây là khi mà trong phẫu thuật. It is different from this injury, which you already correctly named as a subdural, meaning under the dura mater. Thì cái này khác với cái tổn thương trên phim này. Tổn thương phim này thì là ở bên trong của cái màng cứng. It is closer to the brain, and you can see here edema, swelling in the brain, compared to the other side as a result of the blood. Thì cái tổn thương này ở gần với nhu mô não hơn, và chúng ta có thể nhìn thấy cái tổn thương phù não ở cái vùng bên này so với vùng bên này. So subdural hematoma often comes from bridging veins being torn. Thì cái tổn thương này thường gây ra bởi những cái động mạch, những cái tĩnh mạch bắc cầu. This is one of the reasons why older people are more susceptible to subdurals, is because their brain shrinks and these tent.
these become tight and are easier to injure. Thì những cái động mạch, những tổn thương này thường gặp ở người cao tuổi hơn, tại vì đối với người cao tuổi thì cái nhu mô não nó co nhỏ lại và cái động mạch cầu nối này nó sẽ căng giãn hơn và dễ bị đứt hơn so với người trẻ. So this is it in a cadaver. Đây là cái hình ảnh. All right, the other type of hemorrhage is intracerebral hemorrhages or contusions. Đây là một hình ảnh chấn thương sọ não khác, chính là cái tổn thương chảy máu trong sọ não và đụng dập. It's essentially a bruise to the brain. Đây là máu trong mô não. And then this arachnoid hemorrhages that also occur under the arachnomata. Đây là cái vùng tổn thương của cái. The hardest thing to manage though is edema. Cái tổn thương tiếp theo chính là tổn thương phù não. And you can focal edema or generalized edema. Thì đây có thể là cái tổn thương khu trú hoặc tổn thương toàn thể. One of the ways we manage the edema and the resulting intracranial hypertension is to put a monitor in. Thì cái tổn thương do cái phù não gây nên có thể gây tăng áp lực ở sọ. Và tăng áp lực ở sọ chúng ta sẽ phải theo dõi. So we'll either put a bolt or ventriculostomy in place to measure the pressure. Thì làm cách nào các bạn có thể đo được cái áp lực ở sọ này? Các bạn đặt dụng cụ vào. Because if you let the pressure go, the person's altered and you can't tell what's going on inside their brain, they will herniate. Thì nếu mà các bạn để áp lực ở sọ tăng như thế thì điều gì xảy ra? Thì nó có thể gây nên những cái thoát vị. And there are several types of herniation: tonsillar, uncle. This is the lethal one. Thì đây là những cái loại thoát vị tonsillar và thoát vị trung tâm. So intracranial hypertension is bad. How do you recognize it? Cái tăng áp lực sọ làm sao các bạn có thể phát hiện được? If there's abnormal pupils, a differential in size of the pupils. If the patient is posturing, if their mental status is dropping, and then of course if you have access to CT scan. Thì đây là một số cái dấu hiệu các bạn có thể biết được, đấy là cái động từ giãn, những cái thay đổi về dáng đi và những cái tình trạng xấu đi của ý thức, cũng như dựa vào những cái phim chụp CT và theo dõi ICD. So then we give mannitol or hypertonic saline and consider the patient for surgery. Thì chúng ta có thể sử dụng mannitol hoặc là muối ưu trương và cân nhắc sử dụng phẫu thuật. So we prefer ventriculostomy because we can drain the CSF, which is also a treatment for the increased pressure. Các bạn có thể đặt theo dõi áp lực sọ. And this is just an example of a patient in the critical care unit with a drain. Thì cái này là theo dõi áp lực sọ vừa dẫn lưu cái dịch trong não thất ra. Đây là một cái mô hình. So I would like to stand here and tell you that there are new treatments for traumatic brain injury that are very effective. Có những cái điều trị rất hiệu quả trong chấn thương sọ não. That of all the things that we have tried, at least from the pharmaceutical side, have not worked. Đến thời điểm này thì không có những cái thuốc điều trị đặc hiệu cho chấn thương sọ não mà chủ yếu là phẫu thuật. So we have a problem. Chúng ta có những cái vấn đề. But the good news is that by following the guidelines and doing something what we call goal-directed therapy, we can improve outcome by 50%. Thì dựa vào những cái hướng dẫn điều trị, chúng ta theo dõi những cái mục tiêu nhất định thì chúng ta có thể cải thiện những cái tiên lượng của bệnh nhân. So in our shop, these are the targets that we try to maintain within our TBI patients. Thì đây là một số cái mục tiêu chúng ta cần đạt được khi mà điều trị những cái bệnh nhân chấn thương sọ não. We don't specify how you do it, but you have to do this. Thì các bạn sẽ phải làm thế tùy từng bệnh nhân có những cái điều trị nhất định.
Other things are coming along. So a number of clinical studies and clinical trials are trying to look at what is it that we do in the guidelines that improve the care of our patient. And so these are the things that we're working on currently, and hopefully to come out with best practice guidelines and algorithms for managing patients. Thì đây là một nghiên cứu khác đưa ra những cái hướng dẫn điều trị cho bệnh nhân. Hy vọng sẽ đưa ra những cái guideline mới hiệu quả. And we will stop there, but to say that the best care is to follow the guidelines for care. Thì câu kết luận lại là cái điều trị tốt nhất chính là cái điều trị theo cái hướng dẫn điều trị đã được đăng. I'll just say this one slide just so you can know what it is. This is a novel way of looking at traumatic brain injury from the perspective of a mechanical engineer. Thì đây là một cái cách tiếp cận chấn thương sọ não rất là phức tạp của những cái kỹ sư. It's really cool. We can talk about it later. Bây giờ các bạn có thể nghiên cứu sau. Over ba. Yeah, thank you very much for the talk. Any question? Có các bạn có câu hỏi gì không? Tôi là ở đây là anh ấy rất thích bia 333 và bia Sài Gòn này. 333 tức là chúng ta muốn học về vấn đề này để chúng ta đi hiểu bia để học được. Xin mời. Anh chị có câu hỏi là khi mà chấn thương sọ não thì cái nồng độ canxi nó tăng là nội bào hay ngoại bào, và làm thế nào để quyết định nó tăng, và những cái cơ chế gây nên nó tăng, và hậu quả khi nó tăng thì gây đến cái gì? So we talk about the calcium flow go from outside to inside, and he asked that how do we know the mechanism what is the mechanism of this flow, and how do you recognize that? Well, this is all done in the basic science lab. After a trauma, they evaluate calcium levels in the interneuron space and how much gets into the cell. So they can measure this very exquisitely. You can't recognize that as a patient in front of you. It's just the mechanism of what's going on inside their brain. Cái dòng này thì ông giải thích ngay từ đầu rồi, thế là nó tạo ra những chất glutamate và lysine, nên nó sẽ mở cái kênh MMDA, thì cái kênh đấy nó có cái canxi ngoại bào, nó sẽ đi vào trong tế bào, và khi canxi trong tế bào cao thì nó sẽ gây hủy tế bào, còn mình sẽ không đo lường thì chắc là sẽ không thể đo. What we do know though is that if you allow the patient, and that's one of the reasons why if the patient becomes hypotensive